xuống mầm lên tay thẳng chân thẳng cô lên cô mầm lên cao quên gọc hít thở bình thường 1 2 3 4 5 6 chân phải lên cao thì nó hít thì vào chân thẳng cô lên chừng quệt 1 chân lên cao 2 3 4 5 6 thở ra chân phải lên trước then slowly chân chạy thẳng đầu lên hai tay lên then now hít thì vào mầm xuống mắt nhìn lên chừng quệt 1 2 3 4 5 6 thở ra bên phải tay chạy xuống tay phải lên mắt nhìn lên chừng quệt 1 cô lên trời 2 3 4 5 6 thì hai tay xuống hai tay lên chuộc hai tay đi bộ chân chạy lên cô lên chân chạy cấp 6 mặt nhìn thẳng hít thở bình thường chừng quên slowly thì chân chạy cấp 2 3 4 5 6 thì tay chạy xuống tay phải chân chạy nằm gõ trên chân lên cao cô lên nhìn thẳng chừng quên hold it there 1 2 3 4 5 6 tay nằm gõ trên từ đầu lên tay chạy sang trái trời slowly từ tay chạy sang trái mặt nhìn thẳng 1 2 3 cô lên 4 tay chạy lên 5 6 từ chân xuống chụp chân cùi xuống hít thở bình thường chừng quệt hold it there cùi xuống chơi cùi xuống 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên cao để nào hít thì vào mặt mình lên chừng quên từ núp lên cấp lưng cô back arch back 1 2 3 4 5 6 thở ra cùi xuống hai tay xuống đầu xuống đo chập chân 1 2 3 4 5 6 từ nín thẳng chân phải sau then now hít thở ra slowly từ same here chin bên hai then now hít thở ra hai tay sang ngăn trời cô lên 1 2 3 4 5 6 tay phải sau nằm đùi chạy tay chạy lên cao từ mầm xuống mắt nhìn lên cô lên bên phải 1 mầm xuống cô mầm xuống 2 3 4 5 6 then now hít thì vào thò để tay chạy xuống tay phải chập đầu từ mầm xuống mắt nhìn lên chừng quên mầm lên chuộc 1 2 3 4 5 6 then từ có tay chạy xuống chân chạy lên cao ha cầm làm đô cô hai tay sau hai tay đăng tay mắt mình lên cô lên có chân lên cầm đuốc hai tay đăng tay 1 cô lên chơi cô lên 2 cầm đuốc hai tay đăng tay 3 4 5 6 cột tốt chân xuống chân cặp nín thẳng để nào hít thở cho chân chạy sáu one những plank pose nín thẳng 1 2 3 4 5 6 từ nín thôi hai tay cặp slowly từ cúi tay xuống lower plank mắt nín thẳng cô lên hop bừng
chân thẳng lưng thẳng mâm thẳng 2 3 4 5 6 mâm xuống đầu lên trang của mình thế nào hít thế wow lên cô lên xoay quay mắt nhìn lên 1 2 3 4 5 6 thở ra quên gật đầu xuống mầm lên hít thở bình thường 1 2 3 4 5 6 đôi chân trái lên cao từ nó hít thế vào chân thấp chung quệt 1 2 3 4 5 6 thở ra chân lên chuốc chín bên 1 2 tay lên cao từ nó hít thế vào từ mông xoang chân trái cấp chân phải thẳng tay lên cao 2 3 4 5 6 thở ra tay phải sang trái tay trái lên cao 1 cầm đuốc hai tay chắp tay hai tay gấp tay chắp tay 2 3 4 5 6 tay hai tay xoang lên thẳng hai tay lên chuộc một chút đi bốt chân phải lên cao chân phải gấp mặt lên thẳng khi tổ bên thẳng hai tay thẳng lên thẳng 1 đầu lên cổ 2 3 tay gấp chân chơi 4 5 6 tay phải xoang tay trái lên tay trái nằm gõ chân đến nào hít tay vào chung quên hold it there go lên slowly tay 1 2 tay 3 4 5 6 tay phải lên tay phải sang phải nên thẳng cô lên 1 2 ok tay 3 4 tay phải lên lưng thẳng 5 6 đến tay xuống chụp chân quỳ xuống hít thở bình thường chùm quỳ 1 2 3 4 5 6 đau lên hai tay lên cao then now hít tay vào hai tay chắp tay từ ung lưng go back slowly từ mỏi nục lên từ gấp lưng 2 3 chú 4 5 6 thở ra quỳ xuống hai tay xuống đầu xuống đo chập chân 1 2 3 4 5 6 từ tay xuống lên thẳng chân trái sáu chín bên hai từ nào hít thở ra come to warrior two hai tay sang ngang lưng thẳng lên tay trái từ mầm xuống 1 2 bàn chân thẳng cô 4 5 6 tay trái sau nằm đùi phải tay phải lên cao từ bên trái slowly từ 1 2 từ mom swung push your hip down 3 4 5 6 từ nào hít từ vào thò từ tay phải xuống tay trái chắp đầu từ mom xuống mặt nhìn lên chung quên tay trái chắp đầu cổ 1 2 3 4 5 6 tay phải xuống chân phải lên cầm làm đuốc hai tay sau hai tay đắng tay mắt nhìn lên cô lên slowly từ từ 1 cầm đuốc hai tay đắng tay 2 3 4 5 6 từ từ chân xuống hai tay xuống chân phải gập lên thẳng
chân phải sau để nó hít thở ra playing pose nín thẳng á mầm xoang nín thẳng cô mắt nín thẳng hai ba bốn năm sáu hai tay gập quỳ tay xuống nín thẳng lower plank gập tay quỳ tay xuống chơi hai ba bốn năm sáu trang của mình để nó hít tay vào từ mông xuống đầu lên mò quay mắt nhìn lên one two three four five six thở ra quay ngược đầu xuống mầm lên hít thở bình thường one cô lên two three four five six một lần nữa chân phải lên cao chân phải gập sáu chừng quên hold is the hít thở bình thường one two three four five six thở ra chân phải lên trước chân trái gối xuống slowly từ từ chân phải sit lên trên môi độ make 90 degree level okay then now hít tay vào hai tay lên trời mắt nhìn thẳng thở ra tay trái sau tay trái xuống mầm xuống ninh lên chừng quên hold is there one two từ từ mầm xuống three mầm xuống four five six then slowly chân chạy cấp hai tay cấp tay đăng tay có xoay quay mắt nhìn lên chừng quên hold is there slowly từ từ có hai tay đăng tay cô one two cấp tay đăng tay three okay từ từ four five six từ từ tay xuống nín thẳng chân phải thẳng để nó hít thở ra cúi xuống đầu xuống đo chập chân one two three four five six ok chân phải cấp để nó hít thở ra chân sáu mầm lên quên ngược hít thở bình thường one two three four five six đôi chân chân chạy lên cao để nó hít tay vào chân cấp sáu chừng quên hold is there one two three four five six thở ra chân lên trước chân phải gối xuống chân chạy lên quay cho tay từ từ mầm xuống hai tay lên để nó hít tay vào thở ra tay phải sau tay phải xuống tay chạy lên cao mầm xuống ha push your hip down as much you can one two three chân lên chút một chút four five six từ từ chân phải cấp hai tay cặp tay hai tay đăng tay chừng quên cô lên mông xuống one two three đăng tay four five six then now hít tay vào thở ra hai tay xuống chân chạy thẳng đo chập chân slowly từ từ cúi xuống đầu xuống đo chập chân one hai tay lên chuột hai tay thẳng two three four five six ok nín thẳng chân chạy sau then now hít thở ra mầm lên quay ngược mầm lên chơi one two three four five six embed then now hít thở ra thở lặp relax
mom xuống em bé. One, two, three, four.